Xin chào các khán giả thân yêu của thế giới hôm nay. Trong số các bạn, chắc đã có nhiều người từng đi máy bay. Vậy những lúc đi máy bay, bạn thường hay mang theo những gì? Hãy comment cho Min biết để xem liệu các bạn có giống như những người mà Min sẽ giới thiệu không nhé. Chúng ta đều biết, ngày càng có nhiều người chọn máy bay là phương tiện di chuyển vì sự nhanh chóng và tiện lợi của nó. Giờ giàu hay nghèo, bạn cũng có thể đi máy bay. Chính vì sự đa dạng về các đối tượng hành khách nên đôi lúc những nhân viên sân bay sẽ gặp phải những tình huống dở khóc dở cười với những thứ mà họ mang theo trong hành lý của mình. Chúng có thể khiến bạn xanh mặt hoặc là cười không ngậm được miệng. Để biết những thứ mà các hành khách kỳ lạ mang theo trên các chuyến bay, chúng ta hãy cùng khám phá video hôm nay. An ninh sân bay sốc nặng, 10 thứ điên rồ lấy ra từ khách nhé. 10. Người giấu trong nệm. Những nhân viên an ninh của một sân bay đã phát hiện hai người đàn ông nằm trốn trong những tấm nệm giường. Có lẽ họ không muốn bỏ tiền để mua vé máy bay cho cả hai, nên đành lựa chọn cách giấu hai người trong nệm để mang theo hành lý. Nếu không quan sát kỹ và đầy nghiệp vụ trong mình, thật khó mà phát hiện được trong hai tấm nệm này có người. Bằng cách khoét rộng tấm nệm, sau đó để người nằm vào và may vải bọc lại. Nhưng cho dù việc làm này rất tinh vi, nhưng cũng không thể qua mặt được những nhân viên đầy kinh nghiệm. Đây cũng là lần đầu tiên trong đời, những nhân viên an ninh của ngành hàng không phải sốc nặng khi phát hiện cách ẩn giấu người kỳ lạ như thế này. Và trốn vé máy bay theo cách này là điều không được phép các bạn nhé. 9. iPhone. Một người đàn ông Trung Quốc với dáng đi kỳ cục như người máy đã khiến các nhân viên an ninh nghi ngờ và quyết định tiến hành kiểm tra. Đến khi lột bộ quần áo của ông ta ra, thì nhiều người đã phải choáng váng với những gì người đàn ông mang trên mình. Ông ta đã tự chế một chiếc áo giáp iPhone bao gồm 94 chiếc điện thoại iPhone 6 quấn quanh người để mang về Trung Quốc bán. Ông ta quấn chúng bằng băng dính trên ngực, bụng và đùi. Ước tính số điện thoại này có giá trị thị trường lên đến 49.000 đô, hơn 1,1 tỷ đồng. Với mục đích mang số iPhone này về Trung Quốc bán lấy lời, song âm mưu này đã không thành. Khi đi máy bay, nếu bạn mang đồ công nghệ thì nên khui nó ra và số lượng hạn chế bạn nhé. 8. Xác. Toàn bộ các nhân viên an ninh sân bay quốc tế Atlanta, Mỹ đã được một fan hết hồn khi bất ngờ gặp một hành khách siêu đặc biệt đến mức kinh dị. Vị khách đặc biệt đó chính là một xác chết khô ngồi trên xe lăn. Nếu bạn là nhân viên sân bay, chắc bạn cũng sẽ phải bỏ của chạy lấy người nhỉ. Nhưng sau khi bình tĩnh và tiến hành xác minh nguồn gốc, mọi người mới vỡ lẽ ra. Cái xác khô đã khiến cho cả sân bay phải náo loạn. Té xỉu này hóa ra chỉ là một mô hình dùng làm đạo cụ cho bộ phim Texas Chainsaw Massacre của Hollywood sản xuất năm 2003. Dù sao đi nữa, sự việc hy hữu này cũng là một kỷ niệm khó có thể quên được với toàn bộ nhân viên an ninh của sân bay quốc tế Atlanta. Ở một diễn biến khác, an ninh sân bay đã quét thấy một hộp xương sọ người trong túi xách của người đàn ông. Ông ta cho biết đã mua nó nhằm mục đích nghiên cứu. Dù là gì thì cuối cùng anh ta cũng bị cảnh sát buộc tội. Sở hữu hài cốt là điều trái pháp luật các bạn nhớ nhé. 7. Chim chết. Hải quan sân bay ở Dulles, Mỹ đã có một phen khiếp vía khi phát hiện và thu giữ một bọc gia cầm chết trong hành lý của người hành khách Trung Quốc đi từ Bắc Kinh. Điều khiến người ta khó hiểu là tại sao đem chim chết đi theo. Bạn nghĩ được lý do gì hãy comment cho mọi người biết nhé. Do nó có nguy cơ tiềm ẩn dịch cúm gia cầm. Các sản phẩm từ gia cầm của Trung Quốc nhập khẩu trái phép đều được Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ thu giữ và tiêu hủy bằng cách thiêu hủy. Thế nên nếu có đến Mỹ, các bạn lưu ý là đừng mang theo các sản phẩm từ gia cầm để không vướng phải các rắc rối ở sân bay. 6. Dấu vàng trong hậu môn. Ngoài chức năng giải quyết nỗi buồn, không ngờ hậu môn còn dùng để giấu vàng. Các bạn có tin nổi không? Các nhà chức trách sân bay Kannur, bang Kerala, Ấn Độ đã khiến nhiều người phải sốc nặng khi bắt giữ người đàn ông buôn lậu vàng bằng cách nhét vàng vào hậu môn. Nhưng bởi dáng đi bất thường đã làm cho ông ta phải sa lưới. Qua kiểm tra, họ phát hiện người này giấu 972 gram vàng được giác mỏng, nhét vào trực tràng. Trong khi đó, giới chức trách tại sân bay quốc tế Rajiv Gandhi cũng đã phát hiện một người đàn ông buôn lậu 2 kg vàng từ Singapore đến thành phố Hyderabad, Ấn Độ. Trong đó có 12 thỏi vàng được giấu vào trực tràng, và trực tràng còn là nơi cất giấu nhiều thứ khác nữa. Chúng đều là vàng, được ngụy trang dưới nhiều hình dáng khác nhau như hình viên con nhộng, hình tròn. Nhưng dù có chiêu trò gì thì khó thoát khỏi máy quét an ninh, vậy nên nếu bạn có ý định gì đó thì chấm dứt ngay nhé. 5. Đồ chơi người lớn. Thỉnh thoảng đi máy bay, nhiều người sẽ được yêu cầu mở hành lý để nhân viên an ninh kiểm tra do máy móc phát hiện những tín hiệu bất thường. Không biết có bạn nào đã rơi vào tình huống này chưa?
Thực tế thì đã có nhiều anh chàng vướng phải rắc rối, nói không nên lời này. Như anh chàng này chẳng hạn, phát tín hiệu khả nghi khi soi chiếu vali. Nhân viên bảo vệ đã yêu cầu anh này mở vali kiểm tra, và nguyên nhân của tín hiệu khả nghi chính là món đồ chơi người lớn mà anh ta mang theo. Ôi thôi, thật muốn độn thổ cho rồi các bạn à. Thực tế là đã có rất nhiều vụ việc như thế này xảy ra rồi nhé, nên mọi người đi máy bay thì rút kinh nghiệm cẩn thận, đừng để đến lúc bị kiểm tra thì ngại lắm nhé. 4. 200 con nhện trong vali. Để đảm bảo an toàn cho mỗi chuyến bay, công tác kiểm soát ra vào và những hành lý đi kèm của hành khách luôn được cơ quan kiểm soát an ninh chặt chẽ. Thế nhưng nhiều người vẫn ngây thơ nghĩ rằng mình có thể lừa được bộ phận này. Vậy nên đội ngũ kiểm soát an ninh đã không ít lần tóm gọn những hành lý cực kỳ dị, khiến nhiều người sốc nặng, chẳng hạn như 200 con nhện độc này. Dù được đóng gói rất cẩn thận, nhưng chúng đã bị kiểm soát an ninh sân bay Amsterdam, Hà Lan phát hiện trong hành lý của một cặp vợ chồng người Đức khi họ trở về từ Nam Phi. Gia đình này mà có thù với ai thì người đó cứ cẩn thận, họ chỉ cần thả nhện là xong. Nhưng rất may là chúng đã bị tóm ngay sân bay rồi. 3. Súng trong máy nghe nhạc. Chúng ta đều biết các vật dụng nguy hiểm đều bị cấm mang theo lên máy bay, đặc biệt là súng. Thế nhưng một người đàn ông đã cố tình ngụy trang giấu một khẩu súng ngắn bên trong đầu đĩa nghe nhạc. Nhưng điều này vẫn không thể lọt được mắt của các nhân viên an ninh tại Mỹ. Tại sân bay John F. Kennedy ở New York, hành lý ký gửi của một người đàn ông đã được báo động khi đi qua máy quét an ninh. Các nhân viên đã tiến hành kiểm tra và phát hiện ra một đầu đĩa DVD bên trong. Xét kỹ hơn, họ phát hiện một khẩu súng ngắn 9mm được bọc trong lá nhôm được giấu một cách nghệ thuật bên trong đầu đĩa DVD. Kết quả là thay vì bắt chuyến bay của mình, người đàn ông đã bị bắt và bị buộc tội về hành vi mang vũ khí nguy hiểm lên máy bay. 2. Chất cấm. Tại sân bay quốc tế Barcelona, một người đàn ông người Colombia với mái tóc phồng cao quá mức và luôn tỏ ra rất căng thẳng khi xuống sân bay đã gây sự chú ý cho cảnh sát Tây Ban Nha. Khi được yêu cầu khám xét, người đàn ông đã lột mái tóc giả của mình và làm nhiều người phải đứng hình. Khi họ phát hiện một gói hơn nửa kg được dính chặt vào da đầu của nghi phạm, số chất này có trị giá khoảng 34.000 đô, tương đương 780 triệu đồng. Biết rằng người luôn tìm cách để qua mặt ngành chức năng để buôn bán thứ này chót lọt, nhưng đây là lần đầu tiên thế giới hôm nay thấy hình thức ngụy trang này khá là điên rồ. 1. Cá. Đỉnh cao màn qua mắt cảnh sát chính là hành vi buôn lậu cá nhiệt đới của một người phụ nữ Australia. Cụ thể, trong khi làm thủ tục nhập cảnh cho hành khách trên chuyến bay từ Singapore tới Melbourne, các nhân viên hải quan Australia phát hiện thấy nhiều tiếng động lạ phát ra từ trong váy của một người phụ nữ Australia. Họ tiến hành kiểm tra và vô cùng ngỡ ngàng khi thấy người phụ nữ này đựng 51 con cá cảnh nhiệt đới bằng 15 túi ni lông trong chiếc tạp dề thiết kế đặc biệt bên trong váy. Người phụ nữ này đã bị bắt vì hành vi nhập khẩu trái phép động vật hoang dã và có thể sẽ phải chịu phạt tới 10 năm tù và bị phạt tiền 100.000 đô Úc nếu bị buộc tội vận chuyển trái phép động vật hoang dã. Vậy nên có đi máy bay, bạn muốn vận chuyển động vật thì phải khai báo nhé. Các bạn có thấy sốc với những gì mà người ta mang theo lên máy bay? Hãy comment trong phần bình luận thứ đồ làm bạn sốc nhất cho admin và mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.